mê mẩn vẻ đẹp của tam cốc trong mùa lúa xanh ngút ngàn thời điểm mùa xuân chuyển sang hạ danh thắng tam cốc hoa lư ninh bình lại khoác lên mình chiếc áo xanh ngút ngàn của những cánh đồng lúa dọc hai bên dòng sông tạo nên khung cảnh nên thơ hùng vĩ nhìn từ trên cao xuống những thửa ruộng kéo dài từ trong mép chân núi đá vôi ra gần giữa dòng sông nhìn từ trên cao xuống những thửa ruộng kéo dài từ trong mép chân núi đá vôi ra gần giữa dòng sông nhìn từ trên cao xuống những thửa ruộng kéo dài từ trong mép chân núi đá vôi ra gần giữa dòng sông nhìn từ trên cao xuống những thửa ruộng kéo dài từ trong mép chân núi đá vôi ra gần giữa dòng sông Tới tham quan mùa lúa xanh, du khách còn được ngắm nhìn từng đàn cò ốc với thiên nhiên thanh bình, tam cốc vào mùa lúa xanh thu hút nhiều du khách tới tham quan và sáng tác ảnh, các hang động được bao quanh bởi sông, lúa đưa con người chìm đắm vào thiên nhiên. Hãy cho thế giới này biết về quan điểm của bạn bằng cách bình luận dưới video. Trân trọng cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin hãy cho một lượt thích chia sẻ và đừng quên bấm nút theo dõi kênh xin chào và hẹn gặp lại.